Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi nhận ra cậu bé 11 tuổi năm nào đã đánh bại mình chỉ bằng một cây kiếm gỗ, đường chủ kiếm đường đã gọi riêng Tần Mục ra ngoài để lĩnh giáo hắn về kiếm pháp của mình. Nghe vậy, Tần Mục thành thật nhận xét rằng đường chủ đã có tiến bộ lớn nhưng cơ sở không vững như ta, tu vi và công pháp không bằng và quá quan tâm đến kiếm mà quên đi cái khác. Một lời này khiến đường chủ nhận ra thiếu sót lớn của bản thân, ông lập tức cúi đầu thi lễ và cầu xin Tần Mục hãy chỉ điểm cho mình. Ngay sau đó, Tần Mục liền chỉ ra mấu chốt rằng kiếm pháp không chỉ là kiếm pháp mà còn bao gồm cả thân pháp, công pháp, quyền pháp, linh thai và ý niệm mà đường chủ vẫn chưa thể hợp nhất chúng lại thành một. Sau khi chỉ ra vấn đề, hắn cũng không hề giấu giếm mà truyền thụ lại kiến thức mà trưởng thôn đã dạy mình, giúp đường chủ bỗng nhiên tỉnh ngộ, nhận ra mình đã luyện kiếm sai suốt hàng trăm năm và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với hắn. Trong khi đó, bên ngoài Hoàng Con Điện, mọi người đều bàn tán xôn xao rằng Quất Tử Giám đang thiên vị Tần Mục, cho nên chỉ dạy bọn họ kiếm pháp cơ bản, còn gọi riêng hắn ra để truyền thụ kiếm pháp tinh diệu. Không chỉ gặp riêng, kiếm đường chủ còn mời hắn đến Thinh Vũ Các ăn cơm sau buổi học. Tại đây, hắn tiện thu gom hành lý và dẫn theo Hồ Linh Nhi trở về sĩ tử cư. Vừa về đến cổng, một nhóm sĩ tử đã đợi sẵn. Tên cầm đầu gọi hắn là vứt bỏ dân, thách thức hắn ra lau sạch những chữ trên tường và chế nhạo Tần Mục vì đã vạch trần chuyện ám toán của bọn chúng. Nghe vậy, Tần Mục vô cùng bất ngờ vì không hề nhớ mình đã nói ra chuyện đó. Hắn thản nhiên đẩy cửa bước vào, khiến các đám tu sĩ đứng hình. Sau khi sắp xếp hành lý, hắn ra ngoài dạy cho đám sĩ tử kia một bài học vô cùng thê thảm. Đợi chủ nhân của mình ra tay xong, Hồ Linh Nhi đã tranh thủ cơ hội thu thập toàn bộ đồ vật cá nhân và lột sạch những thứ quý giá của đám người kia. Sau đó, nó còn để họ đến chuộc lại đồ vật và kiếm được kha khá phong tệ từ đám người này. Tần Mục cảm thấy hành động này có chút không quá phúc hậu và lo rằng hắn sẽ không có lý do để đánh họ nữa. Tuy nhiên, Hồ Linh Nhi đã dùng quy củ của đại khư để biện minh, khiến Tần Mục á khẩu. Rất nhanh, trời cũng đã tối, cả hai quyết định vào thành ăn một bữa thịnh soạn. Khi đi ngang qua sĩ tử cư, các sĩ tử đều sợ hãi đóng cửa lại. Tần Mục vẫn băn khoăn ai là người đã vạch trần chuyện ám toán. Hắn không thể ngờ rằng cũng trong lúc này tại Hoàng Tử Uyển, Vệ Dung chính là người đã đồn thổi câu chuyện hắn đánh các sĩ tử khác. Về phía Tần Mục, vừa ra khỏi cổng, hắn liền chạm mặt một thiếu niên mang khí tức sát phạt tên Trầm Vạn Vân vừa trở về từ chiến trường. Hai người trao hỏi khách sáo, sau đó Trầm Vạn Vân trở về và thấy các đồng đội của mình đang bị thương tích thê thảm. Hắn ban đầu cho rằng họ đám bị như vậy vì dám trêu chọc một người mạnh như Tinh Khí Dân kia, nhưng sau khi nghe chuyện tên gia hỏa kia cướp sạch tài vật và bắt chuộc lại, hắn lập tức cho rằng hành động này quá cản rỡ và hứa sẽ ra mặt giải quyết cho mọi người. Tiếp theo, Trầm Vạn Vân dạy cho đàn em một bài học, hắn kể lại cuộc gặp gỡ với Tần Mục để chứng minh rằng một cuộc chào hỏi trên giang hồ có thể ẩn chứa một trận tranh đấu âm thầm. Hắn nhận ra Tần Mục rất mạnh vì chỉ cần đi ngang đã cảm nhận được sát khí trên người hắn. Lời hắn vừa dứt thì một sĩ tử tiết lộ tên vứt bỏ dân chính là Tần Mục. Nghe vậy, Trầm Vạn Vân mới hiểu tại sao mọi người lại thê thảm như vậy. Cùng lúc đó, hai đối thủ mới xuất hiện, đó là Việt Thanh Hồng cùng Long Lăng Linh Thể, Lang Nô và thiếu niên đầu trọc tên Vân Khuyết. Cả hai đều bày tỏ ý định tranh giành vị trí đại sư huynh sĩ tử cư với Trầm Vạn Vân. Sau khi nghe kể về tên khí dân mới đến, Vân Khuyết tìm gặp Tần Mục và tuyên bố sẽ độ hóa hắn. Hiếm khi có cao thủ đến khiêu chiến, Tần Mục hào hứng chiến đấu và sử dụng Vạn Phật Triều Tông Lôi Trung Bản, thức thứ 6 trong Lôi Âm Bát Thức. Không tốn quá nhiều thời gian, hắn đã đánh bại Vân Khuyết một cách áp đảo, phá tan mọi phòng thủ của tên chọc này và đánh trọng thương, dán gã vào vách núi. Thua tay về, Tần Mục vẫn cảm thấy có chút tiếc nuối vì trận đấu kết thúc quá nhanh. Đúng vào lúc này, Hồ Linh Nhi tiến đến lục lọi và thất vọng vì Vân Khuyết quá nghèo, nhưng Tần Mục gợi bộ y phục của tên này có chút giá trị. Vậy là Hồ Linh Nhi ngay lập tức lột sạch đồ của Vân Khuyết, chỉ trừ lại cái quần con. Lại nói, cách đó không xa, Việt Thanh Hồng chứng kiến toàn bộ cuộc tranh đấu vừa rồi. Sau khi thấy Vân Khuyết bại trận, nàng liền sai thuộc hạ của mình là Lang Nô tấn công Tần Mục. Lang Nô rút hai thanh ma đao ra và thừa nhận mình chỉ có thể kiên trì 10 chiêu. Nói rồi, gã ta tức tốc lao về phía đối thủ, nhưng bất ngờ Tần Mục né tránh đòn tấn công của Lang Nô một cách kỳ lạ. Sau đó tích lũy sức mạnh và tung một quyền bá đạo đánh bay cả hai thanh ma đao lẫn Lang Nô, rồi đóng đinh gã vào vách núi. Hồ Linh Nhi như thường lệ tiến lại người gã lục lọi thì Tần Mục liền dặn nàng trừ lại chút tiền cho Lang Nô để chữa bệnh, vì hắn nhận định Lang Nô có ý thức chiến đấu mạnh hơn Vân Khuyết. Sau khi Tần Mục rời đi, Việt Thanh Hồng mới dám đến gần Lang Nô. Lúc này, Lang Nô nói rằng Tần Mục chỉ dùng 3 chiêu đã đánh bại mình và cảnh báo Việt Thanh Hồng phải cẩn thận. Bất ngờ, Tần Mục đã xuất hiện sau lưng Việt Thanh Hồng và bám chặt lấy nàng. Hắn chất vấn nàng vì sao lại sai người ra tay với mình. Việt Thanh Hồng cố gắng di chuyển bằng bộ pháp Vân Tung Tức Ảnh nhưng không thể thoát khỏi Tần Mục. Nàng nhận ra đây là tất sát kỹ của Lưu phái chiến kỹ và cách duy nhất để chống lại là bám chặt lấy lưng Tần Mục để ngăn hắn xoay người. Cũng vào lúc này, một sĩ tử đi ngang qua thấy cả hai dám vào nhau nên đã hiểu lầm hành động của hai người và không ngừng mắng mỏ. Lúc bấy giờ, Tần Mục mới bất ngờ dựa mạnh về phía sau, khiến Việt Thanh Hồng đâm thẳng vào một cây cột trong thanh dương điện. Khuôn mặt xinh đẹp của nàng lún sâu vào bên trong. Cuối cùng, Trầm Vạn Vân đã phải đến giải cứu các đồng đội của mình. Đến đây thì cũng hết tập 43 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.